Lời tiên tri từ năm 1968 đã đúng với TikTok. Giới tâm lý học cảnh báo về những hot TikToker quá nhỏ có thể mắc bệnh tâm lý khi cuộc sống của chúng liên tục được mọi người trên toàn thế giới chú ý đặc biệt. Năm 1968 thì họa sĩ rất nổi tiếng Andy Warhol từng dự đoán trong tương lai rằng mọi người sẽ nổi tiếng trên toàn thế giới chỉ trong có đúng 15 phút. Và ông này đã đoán hoàn toàn đúng. Thì giờ đây chỉ cần một chiếc iPhone, một chiếc smartphone và một gương mặt ưa nhìn thì ai cũng có thể nổi tiếng qua TikTok. Nhưng có lẽ Andy Warhol sẽ không tài nào tưởng tượng nổi sức mạnh của các mạng xã hội hiện tại có thể biến một đứa trẻ trở nên nổi tiếng chỉ trong chớp mắt. Và rất nhiều tài khoản được theo dõi đông đảo trên TikTok vẫn chưa đến tuổi trưởng thành. Đơn cử như trường hợp của Charli D'Amelio mới 16 tuổi hay là Lauren Gray mới chỉ 18 tuổi mà thôi. Cơn nghiện danh tiếng. Các chuyên gia tâm lý nhận định những ngôi sao nhí này sẽ vướng phải rất nhiều khúc mắc trong quá trình trưởng thành do sự nổi tiếng đến quá sớm. Và theo Graham McCorm, tác giả cuốn Tâm lý học truyền thông xã hội, khác với các sao nhí trước đây thì những hot TikToker sẽ gặp nhiều rắc rối hơn trong cuộc sống hiện đại khi bao quanh bởi mạng xã hội và các phương tiện truyền thông đại chúng. Và sự ra đời của các ứng dụng như là TikTok đã kết nối rất nhiều người lại với nhau. Tuy nhiên thì nó cũng làm thay đổi định nghĩa về sự nổi tiếng cũng như định hình lại quá trình trở thành người ảnh hưởng. Và chưa bao giờ thì trẻ em dễ dàng trở thành ngôi sao đến như vậy. Và theo tiến sĩ tâm lý truyền thông Pamela Ruthes thì giai đoạn trước 2 tuổi 25 là thời gian để mọi người phát triển những kỹ năng nhất định như là đánh giá rủi ro và lên kế hoạch. Nhưng nếu nổi tiếng khi chưa trưởng thành thì con người sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc phát triển những kỹ năng đó và cũng rất khó để kiểm soát cuộc sống thực tế so với những người bạn cùng trang lứa. Và những đứa trẻ nổi tiếng này rất nhiều khả năng sẽ mắc bệnh tâm lý như các sao nhí nổi tiếng một thời của Hollywood trước đây như là Lindsay Lohan, Drew Barrymore hay là Michael Jackson. Và từ khi nổi tiếng thì cuộc sống của tôi trở nên rất kỳ lạ. Hôm trước tôi còn là một cô bé rất bình thường và hôm sau thì đã được rất nhiều người lôi kéo để xin ký tạng, chụp ảnh. Thậm chí họ còn muốn đụng chạm vào tôi. Điều đó thật đáng sợ. Drew Barrymore chia sẻ với People vào năm 1989. Và vô số các ngôi sao nhí khác ở Hollywood cũng có những trải nghiệm tương tự trong suốt nhiều thế kỷ qua. Nhiều người mắc phải các chứng nghiện như là nghiện rượu, nghiện ma túy, bệnh tâm lý hoặc là gặp rắc rối đối với chính gia đình của mình. Và theo tiến sĩ Rockwell, chuyên gia nghiên cứu tâm lý học lâm sàng, khi một cá nhân trở nên nổi tiếng vì nhận được quá nhiều sự chú ý, họ sẽ quên đi sự đồng cảm với người khác. Và kể cả người trưởng thành thì cũng gặp rất nhiều khó khăn khi bị cuốn vào cuộc sống đầy hoàng quang. Và đối với một đứa trẻ, khó khăn này nhân lên gấp 10 lần. Khi tâm trí của chúng vẫn còn chưa hoàn thiện, chúng sẽ trở nên lạc lõng và đánh mất bản thân trong sự nổi tiếng và buộc chính mình sẽ phải cư xử và hành động như tính cách mà chúng tạo ra ở trên mạng xã hội. Những giá trị phù phiếm. Và để thu hút người dùng thì TikTok công khai các số liệu như là lượt thích, người theo dõi và lượt xem. Cộng thêm với tốc độ phản hồi siêu nhanh của mạng xã hội thì nhiều người đã trở thành những con nghiện và dùng chỉ số ảo để đánh giá mức độ thành công của ai đó trong xã hội thực. Và những người trẻ có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội này chịu rất nhiều gánh nặng tâm lý và do áp lực vô hình từ giám sát viên chính là những người xem trực tiếp trên toàn thế giới. Và chúng bị ám ảnh phải nổi tiếng và sẽ phải làm mọi cách để thu hút sự chú ý. Và không chỉ riêng giới trẻ, sự nổi tiếng trên mạng xã hội cũng ăn sâu vào tiềm thức của từng người, đến nỗi khi đăng một bài viết thì đa số đều vô thức mong muốn bài viết đó sẽ được nhiều người xem hơn. Danh tiếng là một trong những loại thuốc gây nghiện nhất, và khi được chú ý thì cơ thể sẽ có những phản ứng như là sự bán thưởng. Song khi không còn nhận được những phần thưởng thì cá nhân đó sẽ tìm cách để thỏa mãn. Thế nên nghiện danh tiếng cũng dễ dàng dẫn sang các loại hình nghiện khác như là nghiện rượu và nghiện cả ma túy. Bản chất phù phiếm của các danh tiếng lại càng được nâng cao trên các phương tiện truyền thông xã hội, nơi mà chỉ vài phút lại có video mới lại xuất hiện. Có hàng trăm nghìn thanh thiếu niên trên khắp thế giới nổi tiếng qua TikTok và hầu hết trong số đó đều không thể duy trì được lâu dài. Nhiều người dùng đang rời bỏ TikTok. Người dùng nuối tiếc nếu TikTok bị cấm, nhưng đã nhanh chóng chuyển sang những ứng dụng có tính năng tương tự.
Ngày 6 tháng 7 thì Ngoại trưởng Mỹ Michael Pompeo nói với Fox News rằng chính phủ quốc gia này đang cân nhắc cấm những ứng dụng có nguồn gốc từ Trung Quốc, và trong đó thì có TikTok. Ngày 7 tháng 7 thì Tổng thống Donald Trump khẳng định Mỹ sẽ xem xét cấm TikTok là một trong những đòn trừng phạt Trung Quốc vì virus corona. Ngày 10 tháng 7 thì Amazon gửi email cho toàn bộ nhân viên yêu cầu xóa TikTok khỏi điện thoại có kết nối với email của công ty. Sau đó thì họ nhanh chóng phủ nhận yêu cầu trên và xác nhận đây là sự cố kỹ thuật gửi nhầm email. Và những động thái nghiêm khắc của các cơ quan lập pháp, doanh nghiệp tư nhân về tương lai của TikTok tại Mỹ khiến người dùng tại quốc gia này bắt đầu trở nên rất lo lắng. Người dùng sợ mất bạn, các ngôi sao lo mất các fan. Đối với nhiều người dùng trẻ tuổi tại Mỹ thì TikTok là nền tảng giúp họ kết nối với bạn bè, đặc biệt là trong khoảng thời gian phải thực hiện giãn cách xã hội vì dịch Covid-19. Nếu cấm sử dụng TikTok thì tôi sẽ mất đi rất nhiều mối quan hệ. TikTok là một phần của thời niên thiếu của tôi. Alex Holliford, 17 tuổi, người có hơn 400.000 người theo dõi trên TikTok, nói với tờ The New York Times. Và trái với phản ứng của người dùng thông thường thì những ngôi sao TikTok cho biết họ quan tâm tới việc bị mất người theo dõi và tìm cách kéo lượng fan này qua các nền tảng khác. Tôi có 7 triệu người theo dõi trên TikTok nhưng không thể nào chuyển họ qua những mạng xã hội khác. Nick Augustine, người sở hữu 3 triệu người theo dõi trên Instagram và 500.000 người đăng ký trên YouTube cho biết. Ngày 9 tháng 7 thì TikTok gặp sự cố kỹ thuật khiến hàng trăm video tại thị trường Mỹ không hiển thị lượt xem. Và điều này càng làm người dùng tin chắc rằng lệnh cấm sẽ sớm được ban hành. Nhiều ứng dụng hưởng lợi nếu TikTok bị cấm. Vine là một nền tảng chia sẻ video ngắn tương tự như là TikTok. Khi Vine ngừng hoạt động vào năm 2016, thì những ngôi sao nổi tiếng nhất trên nền tảng này đã chọn YouTube là bến đỗ tiếp theo cho hoạt động của họ. Và điều tương tự đang diễn ra với các ngôi sao TikTok. Những người nổi tiếng trên TikTok tại Mỹ như là Brian Hall có 10 triệu người theo dõi, hay là Rod Richard 19 triệu người theo dõi, hay là Charli D'Amelio 70 triệu người theo dõi đã nhanh chóng di cư sang nền tảng YouTube. Và khi các tin tức về dự định cấm TikTok xuất hiện thì Vine, nền tảng chia sẻ video ngắn, đã nhanh chóng lên top ứng dụng tại App Store tại Mỹ. Nhiều người dùng Vine đăng tải các video chào đón những TikToker và khẳng định ở đây họ sẽ có nhiều không gian để thử nghiệm những điều rất mới mẻ. Vine không phải là đối thủ hay là bản sao của TikTok. Nhiều người dùng TikTok sẽ cảm thấy bối rối về cách sử dụng, nhưng chúng tôi chào đón tất cả các bạn. Keith Harris, một người dùng Vine cuồng nhiệt cho biết, DoSmart là một ứng dụng có rất nhiều tính năng rất giống với TikTok và xác nhận một lượng lớn người dùng cũng bắt đầu trải nghiệm sản phẩm của họ. Số lượng người dùng trở nên tăng đột biến. Chúng tôi đã giới thiệu 40 người nổi tiếng nhất DoSmart với vai trò là người hướng dẫn cho những người sử dụng mới. Barry Sagan, trưởng phòng phân phối nội dung của DoSmart cho biết, Ấn Độ là quốc gia đầu tiên trên thế giới cấm sử dụng TikTok trên phạm vi toàn lãnh thổ và đã ghi nhận trường hợp các nền tảng khác hưởng lợi từ lệnh cấm. Cụ thể là Rosposo, đối thủ trực tiếp của TikTok tại thị trường Ấn Độ, đã tăng 22 triệu người dùng chỉ sau 2 ngày lệnh cấm được ban hành. TikTok chối bỏ nguồn gốc Trung Quốc hay là chiều bài che mắt thiên hạ. Tiếp bước của Huawei thì TikTok đang trở thành mục tiêu trừng phạt của nhiều quốc gia. Tuy nhiên thì mạng xã hội này đang có những nước đi rất khó đoán. TikTok từ lâu vẫn được biết đến là nền tảng ứng dụng mạng xã hội cho phép người dùng đăng tải những đoạn video ngắn kèm theo các hiệu ứng có nội dung mang tính viral trend, tức là tạo cơn sốt toàn cầu. TikTok hiện đang phủ sóng trên 155 quốc gia và được truyền thể theo 75 ngôn ngữ. Và theo dữ liệu của Global Web Index thì 41% thanh thiếu niên ở độ tuổi từ 16 đến 24 thì đang sử dụng mạng xã hội này. Và tính đến tháng 4 năm 2020 thì TikTok đã đạt tổng cộng hơn 2 tỷ lượt tải về. Trong đó thì Bắc Mỹ, châu Âu, Ấn Độ và Đông Nam Á là những thị trường lớn nhất của ứng dụng này. Mặc dù vậy thì việc TikTok thuộc sở hữu của một công ty Trung Quốc đang dấy lên lo ngại không chỉ ở Mỹ về cách ứng dụng này xử lý dữ liệu cá nhân như thế nào. Mỹ và nhiều quốc gia đang quay lưng lại với TikTok. Kể từ năm 2019 thì TikTok đã phải đối mặt với sự giám sát của chính quyền Tổng thống Donald Trump về các nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh quốc gia. Tháng 11 năm 2019 thì một cuộc điều tra của Ủy ban Đầu tư nước ngoài tại Mỹ FCSU đã mở ra nhằm tập trung xử lý các vấn đề về dữ liệu cá nhân. Cùng với đó sẽ nghiên cứu các hành động mới nhất của TikTok để đánh giá những rủi ro tiềm ẩn. Và một tháng sau thì quân đội Mỹ đã có động thái nghiêm cấm binh lính hay các nhân viên làm việc trong các lĩnh vực sử dụng ứng dụng này. Lầu Năm Góc tuyên bố rằng các mối đe dọa tiềm ẩn mà TikTok có thể gây ra, đây là hành động cần thiết và phù hợp.
Và chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn đầu tháng 7 với phóng viên The Fox News, thì Ngoại trưởng Mỹ Michael Pompeo đã nhấn mạnh nỗ lực của chính phủ Mỹ khi xem xét khả năng cấm cửa những ứng dụng mạng xã hội của Trung Quốc. Và đây được xem là tối hậu thư rõ ràng gửi đến TikTok, chỉ ra rằng những ai muốn thông tin cá nhân của mình rơi vào tay Trung Quốc thì mới đi tải ứng dụng mạng xã hội của đất nước tử dân về điện thoại. Ngoài Mỹ, Indonesia và Bangladesh là hai quốc gia mà TikTok không có cửa để bước vào biên giới. Thì với các cáo buộc thu thập thông tin trái phép và có nội dung độc hại, thì mạng xã hội này đã bị xóa khỏi cửa hàng App Store và Google Play ở địa phương. Cuối tháng 6, thì Bộ Công nghệ Ấn Độ đã công bố lệnh cấm khoảng 60 ứng dụng có nguồn gốc từ Trung Quốc, thì trong đó có TikTok, khiến hàng triệu người dùng không thể tải xuống ứng dụng này. Dù công ty mẹ của ứng dụng là ByteDance đã bác bỏ những cáo buộc, cũng như cam kết phối hợp với nhà chức trách trong vấn đề bảo mật thông tin, đồng thời tuân thủ luật pháp tại nước sở tại. Động cơ đằng sau các quyết định của Ấn Độ có thể coi là đòn trả đũa sau những căng thẳng quân sự leo thang tại biên giới với Trung Quốc. Việc Mỹ áp dụng lệnh cấm phát hành TikTok tại quốc gia này có thể khiến ByteDance đánh mất khoảng 6 tỷ đô la. Và tại Australia thì ứng dụng này có thể được đưa ra trước Quốc hội Australia để bàn về mối lo ngại gián điệp. Và công ty này có thể bị sẽ đưa vào danh sách can thiệp nước ngoài thông qua mạng xã hội. Và tình hình này thì TikTok đã có 1,6 triệu người dùng tại Australia. Quân đội Australia cũng đã cấm cửa cài đặt ứng dụng này trên các thiết bị do quân đội phát. Và chính quyền Thủ tướng Scott Morrison cũng vừa thông qua gói ngân sách gần 190 tỷ đô la Mỹ cho an ninh quốc phòng, và trong đó có 1 tỷ đô la dành cho an ninh mạng. Và theo Korea Times, thì Ủy ban truyền thông Hàn Quốc KCC vào đầu tháng 1 năm 2020 đã tuyên bố mở cuộc điều tra TikTok sau khi Song Hyun Kyung, đại diện Đảng Tự do Hàn Quốc, cảnh báo về quy trình thu thập dữ liệu của ứng dụng Trung Quốc hồi tháng 10 năm 2019. Liệu có phải TikTok đang muốn che mắt thiên hạ? Cái mác Made in Trung Quốc là một trong những lý do mà TikTok đang phải hứng chịu làn sóng tẩy chay từ các thị trường lớn trên thế giới. Phía công ty mẹ ByteDance, cụ thể là CEO toàn cầu Kevin Mayer, đã lên tiếng phủ nhận những yêu cầu cung cấp dữ liệu thu thập được từ TikTok của chính phủ Trung Quốc. Tôi xác nhận chính phủ Trung Quốc chưa bao giờ yêu cầu chúng tôi cung cấp dữ liệu người dùng TikTok Ấn Độ. Và nếu TikTok nhận được một đề nghị như vậy trong tương lai, chúng tôi sẽ không thỏa hiệp. Mayer đã viết trong lá thư gửi chính phủ Ấn Độ vào ngày 28 tháng 6. Và không những thế thì TikTok cũng rất nhiều lần bày tỏ mong muốn tránh xa các yếu tố chính trị và các nâng cao hợp tác song phương. Và theo Reuters thì ByteDance đã âm thầm thực hiện các kế hoạch di chuyển các nhân sự ra khỏi Trung Quốc khi mở rộng nhanh chóng đội ngũ kỹ sư tại trụ sở ở Mỹ. Sau đó thì TikTok cũng đã tuyên bố dừng hoạt động tại Hồng Kông sau khi Trung Quốc thông qua luật an ninh quốc gia mới cho Hồng Kông vào ngày 30 tháng 6. Việc TikTok rút khỏi Hồng Kông được cho là nhằm thoát khỏi các yêu cầu kiểm duyệt của Trung Quốc, cũng như bày tỏ thiện chí ủng hộ quyền tự do dư luận. Mặc dù vậy thì động thái rút lui khỏi thị trường này theo BBC nhận định nhìn có vẻ rất khác thường, nhưng là bước đi chiến lược nhằm thay đổi hình ảnh của công ty này. TikTok đã liên tục khẳng định họ sẽ không bao giờ cung cấp dữ liệu cho chính quyền Bắc Kinh và cũng chưa bao giờ bị ép buộc phải cung cấp dữ liệu. Và tiếp tục hoạt động tại Hồng Kông dưới luật an ninh mới thì có thể gây khó cho những tuyên bố của họ, một nhà báo của BBC nhận xét.